Mến chào tất cả các bạn đang theo dõi kênh YouTube của mình. Ở Việt Nam thì mọi người nghe nhiều đến cái tên củ tam thất và thường chỉ nghĩ rằng tam thất phân loại theo kích thước của củ, như củ 5 củ, 6 củ, 7 củ, 8 củ vân vân. Nhưng thực chất tam thất có một cách phân loại chính, đó chính là đông tam thất và xuân tam thất. Nghe có vẻ rất lạ tai phải không các bạn? Nhưng sẽ rất dễ hiểu nếu như các bạn xem hết video này. Nào, mời các bạn cùng theo dõi nhé. Nguồn gốc cái tên đông tam thất và xuân tam thất một phần bắt nguồn từ thời điểm thu hoạch của củ tam thất. Vậy đông tam thất có phải là chúng ta thu hoạch tam thất vào mùa đông, còn xuân tam thất thì chúng ta thu hoạch tam thất vào mùa xuân hay không? Chúng ta cùng nhau tìm hiểu. Khi cây tam thất ra hoa, người ta thu hoạch hoa trước, sau đó mới thu hoạch đến củ, thì củ đó được gọi là củ xuân tam thất. Còn ngược lại, khi tam thất ra hoa, người nông dân không thu hoạch hoa mà đợi đến tầm tháng 11, tháng 12, lúc đó hoa kết thành quả rồi thì người nông dân mới thu hoạch củ, thì lúc đó được gọi là củ đông tam thất. Do thời điểm và đặc điểm thu hoạch khác nhau như vậy, nên xuân tam thất và đông tam thất có những đặc điểm và hình dáng, thành phần dinh dưỡng khác nhau rất lớn. Về hình dáng, đông tam thất có hình dáng nhiều nếp nhăn, củ không chắc thịt, không to tròn. Còn ngược lại, xuân tam thất củ căng tròn, to, đầy và chắc nịch. Về thành phần dinh dưỡng, theo như nghiên cứu, cùng một trọng lượng, cùng một phân loại củ to nhỏ, nhưng thành phần dinh dưỡng ở xuân tam thất cao hơn gấp 1,5 lần đông tam thất. Điều này được lý giải như sau. Xuân tam thất không phải trải qua quá trình gây giống, ươm giống nên toàn bộ dinh dưỡng ở củ đều được giữ lại. Khi tam thất ra hoa, hoa bị ngắt đi để ngăn chặn quá trình kết quả của cây. Điều này làm cho chất dinh dưỡng không bị phân tán cho phần quả mà được lưu giữ hoàn toàn hết ở phần củ. Chính vì thế, thời điểm thu hoạch này, củ tam thất chứa nhiều chất dinh dưỡng nhất. Và ngược lại, đông tam thất lại được trải qua quá trình gây giống, ươm giống nên phải đợi cây ra hoa kết quả mới thu hoạch củ. Trong quá trình đơm hoa kết trái này, quả tam thất đã lấy đi một lượng lớn chất dinh dưỡng. Vì thế mà chất dinh dưỡng còn trong củ không còn được là bao nhiêu. Chính vì vậy mà các bạn thấy củ đông tam thất bao giờ cũng trông cũng gầy guộc, nhăn nheo, không được căng tròn như củ xuân tam thất, bởi vì nhiều thành phần dinh dưỡng và khoáng chất của nó đã bị mất đi. Vậy qua video này, hy vọng các bạn có thêm kinh nghiệm để lựa chọn tam thất tốt để đạt được hiệu quả cao trong quá trình dưỡng bệnh của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.